Vô đi con, mưa ướt nhẹp người. Mưa rất là lớn nè, mưa xối xả rồi. Cái này chắc ở ngoài đường ngập hết. Càng ngày càng lớn. Cái này là cái con đường mà thoát nước không kịp nó sẽ bị ngập. Chạy xe thế nào cũng được gì vậy. Xe nào mà yếu chạy qua là tắt máy hết. Dẫn bộ.
như hồn càng ngày càng lớn. Bây giờ ổng khói nước nó xuống nè. Chút nước luôn. Đó, tắm chết tươi xèo luôn. Đâu trời.
mình, tao sợ quá, nó lớn rồi